đều nằm trong kết luận vi phạm mà các cơ quan kiểm tra, thanh tra của Trung ương đã ban hành. Dự án Tropicana Nha Trang của công ty trách nhiệm hữu hạn Miền Nhiệt Đới Nha Trang chậm tiến độ do vướng mắc trong quá trình thanh tra và xác định lại giá đất. Khu đất 48 đến 48A Trần Phú, rộng hơn 3 vuông, hiện bị vướng mắc về lệnh kê biên của Bộ Công an, ảnh hưởng đến thu hồi đất. Khu đất của Đài Phát thanh, Truyền hình Khánh Hòa đang vướng mắc liên quan đến việc thanh toán theo hình thức BT, xây dựng chuyển giao. Rất nhiều điều, không có gì tàn nhẫn bằng việc chúng ta bỏ rơi chính mình bằng cách bắt bản thân phải phụ thuộc vào người khác để bình yên, để hạnh phúc. Núi mưa, người an. Thật ra thì cái câu course này tiến hành đó là giống như là nó tiến hành là cái mặt trần bành thì bạn không chịu. Cái thứ Thành không chịu, Thành nói là thôi đi bán tranh hay gì đó ha Lan Anh hả? Là ý là tiến hành nói Ngọc Diệu á là bạn các tờ trình và dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về sắp xếp đơn vị hành chính để gửi Bộ Tư pháp thẩm định liên quan đến việc chuyển đổi giấy tờ cho cá nhân tổ chức. Dự thảo nghị quyết nêu rõ các loại giấy. Thank you very much. I can always count on you. Không Sài Gòn. Đường sắt. Phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Tại Đà Nẵng, hôm nay Hội Liên hiệp thành phố tổ chức ra mắt đội hình bình dân học vụ số, đồng thời chỉ đạo hướng dẫn các cơ sở đoàn hội đồng loạt triển khai tổ chức các hoạt động chuyển đổi số, hưởng ứng phong số trên phạm vi toàn thành phố. Anh Lê Công Hùng, Bí thư Thành đoàn Đà Nẵng cho biết. Hiện nay đang đẩy mạnh cái phong trào đó là bình dân học vụ số theo chủ trương của Trung ương Đoàn phát động. Hoạt động này sẽ được triển khai và xuyên suốt với tinh thần là người giỏi sẽ bày cho người khá sẽ bày cho người chưa biết. Để từ đó thì các bạn trẻ, những người dân đẩy mạnh hơn nữa trong công tác về chuyển đổi số, hoạt động về đổi mới sáng tạo trong cái giai đoạn hiện nay. Theo tin của phóng viên Phương Thoa, nhằm nâng cao kiến thức và kỹ năng tài chính số cho sinh viên thanh niên Việt Nam, chiều nay tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương tín Sacombank đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác giai đoạn 2025-2028. Trong giai đoạn này, các bên sẽ triển khai các hoạt động hợp tác về trải nghiệm ngân hàng số, tài trợ nguồn lực triển khai dự án số, qua đó giúp thanh niên nâng cao kiến thức và năng lực cạnh tranh trong thị trường tài chính hiện đại. Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone hôm nay chính thức cung cấp dịch vụ 5G, giai đoạn đầu tập trung tại các tỉnh, thành phố lớn. Như vậy, Mobile Phone là nhà mạng thứ 3 tại Việt Nam chính thức cung cấp dịch vụ 5G sau Viettel và Vinaphone. Chúng tôi xin được chuyển sang phần tin thế giới. Nga và Ukraine đồng ý tạm ngừng các cuộc tấn công trên biển và nhằm vào các mục tiêu năng lượng của nhau. Đây được xem là thành công bước đầu tạo động lực cho các cuộc đàm phán hòa bình tiếp theo với nhà trung gian là Mỹ. Do vậy, để thực thi thành công các thỏa thuận ngừng bắn hẹp, Mỹ vẫn còn nhiều việc phải làm